bottom of your ear to give you wider smile to remove specific upper arches. So this will give you the most attractive part of your face, which is the mid face. Believe me, this is important and this will differentiate you from any other orthodontist. The second part of attractive face is jawline and chin projection. And for example, if you have a case like Sarah, she has a gummy smile, she has no facial profile, she has short chin throat distance, and she's not having a hair profile. And one of the options is to do surgery, ortho surgery and medical surgery. But the beautiful thing with ortho, if you back them example, that bone will support the midface. And mandible is movable. So you will have anti-clockwise rotation. So this is the case of Fredja. If you follow the X-ray of the right side, you see the amount of bone modeling. And the anti-clockwise rotation is perfect. All of that will affect the mandible and the chin. So this is hair profile before and after. So you can do that. You can change the jawline and the chin projection. And you see all of that in all of my cases. You see the face, you see the jawline, you see the chin projection. And later on, I will show you the gradual how to correct the canted smile and to restore symmetry to the face. And always remember, we are non-rotating. So her face was clockwise rotated. So I need to do anti-clockwise rotation. All of that affects the jawline and the chin projection. So try to keep that note in your way of thinking while you are doing the rotation. But the missing part in orthodontics is the lower incisors. Always, lower incisors they are confined in such cases. So even if your patient has good bony chin, the combination of lower incisors, they are hiding this beautiful chin. That's why if you put retroclavicle for lower incisors, with IPR, you have negative inclination, so this will affect the chin projection. And all of that will affect the soft tissue. So you can change the face of your patient if you pick the right curve. So for that case, we'll pick retroclavicle for lower incisors, and I will share with you later on a combination of variable curve with IPR. So this will give you a different outcome. So we did IPR for lower incisors with the retroclavicle. And the third part of any attack is I call it triangle of symmetry. So what I mean with triangle symmetry? Let's have a case. If this is your case, are you working on Saturday? Do you work on Saturday? Yes or no? Yes. So, if this is your case on Saturday, her age is 24 years old. And do you think you can help her as orthodontist? Iman has facial asymmetry. And if you want to evaluate the asymmetry, you need to take a reference slide. Most of the doctors, especially surgeons, will take the interpupillary line as their reference. So if you want to evaluate the asymmetry of that face, they will do this. So is this making the case easier or more difficult? So this was before. Then they want to make that interpupillary line to be raised as a reference line. This will make the case more difficult, especially the chin. So if you want to treat that case as an orthodontist, you will focus on that part. This is difficult. There should be something in the mandible. But always remember, this is the maxilla.
most of your cases, the mandible is symmetrical, hầu như là các and the ca lower điều arch trị is là cái hàm normal. dưới nó cân xứng. Most of your problem Cái is in the vấn maxilla. đề nó nằm ở So cái for hàm me, trên this đó. is wrong. Cho nên tôi It's thấy not là the nếu right như chúng ta sử reference dụng cái point đường nối hai to con ngươi để evaluate làm cái and đường tham treat chiếu patients là in nó the sẽ cases. không có đúng, nó So không có I bộc lộ ra will cho mình put là it back. cái chủ And cái in chỗ my nào, practice, cái sai my cái mất line cơ xứng này nó nằm ở for đâu. editing or diagnosis is upper Cho lip nên while theo thầy á, smiling. là cái So đường mà upper lip làm while tham chiếu á, là smiling cái đường mà lúc mà is nhân my người to reference, hết cỡ ha, và mình lấy cái đường của not cái the bên trên interpupillary line. nha, cái đường màu trắng chứ không phải là Then đường from màu that vàng. line, I Rồi will từ cái draw đường màu trắng đó a đó, triangle, một cái symmetrical triangle. So I want to make everything inside that triangle to be symmetrical cả mọi cái gì mà nó nằm trong cái and lồng tam giác equal. này nè, cái lồng mà bên trong cái tam giác này That nó phải cân triangle xứng với nhau ha. will affect the whole face. Rồi cái gì mình chỉnh được ở trong cái vòng tam Just giác make này that tự triangle động nó look. sẽ thay đổi cả cái gương The mặt. face will look so good. Nếu như mà And cái this is vòng ở about trong tam giác này nó triangle. đẹp thì tự nhiên cái gương mặt nó sẽ đẹp. Bây giờ mình đặt cái mặt phẳng nhai cái đường I màu call trắng it nha. triangle of symmetry. Thì đây cái tam giác màu And I'm trắng này using gọi that là cái tam triangle giác to cân evaluate xứng. asymmetrical cases. Dùng cái tam giác cân And to xứng be này á, frank để mà with mình you, đánh giá những most cái of ca your mà cases, they có have cái sự facial mất symmetry. cân xứng. Most of your cases. Nên thì But mình sẽ thấy sometimes á, we don't take hầu như photographs cái ca and bệnh we nhân của don't mình, know how không to có cái ca của bệnh nhân edit thì the có một photograph. cái mất cân So xứng. in my practice, during consultation, during the mid of the treatment, I mean the boundary position, Ẩm luôn nha. always I will take the upper lip while smiling as my Ẩm reference. luôn là có cái hình chụp So mà in mình that chụp case, cười I thật want to in his và case, có thấy rõ ràng cái môi tomorrow we'll cover her case in detail, but I use only one tab. tôi trong ca này á, I use việc only á, one là tôi tab chỉ sử dụng một con vít thôi, in the một upper con right táp thôi, side, một con táp cắm ở between tooth phần number hàm 5 một, and 6. Only one răng tab. hàm một, giữa răng 1, 6 On the và 7. maxilla. I did nothing for the mandible except Hàm raise. trên, cái hàm But dưới if you không có use làm cái pressure gì and nữa, chỉ action có on cái the bắp cài maxilla, thôi ha. mandible is a follower. So in her Nhưng mà case, khi chúng ta sẽ the thấy nha, chin will chúng go ta to tác the động right. lên hàm trên thì tự động cái hàm dưới nó sẽ In other cases, maybe it's theo, và opposite, thế là cái cầm nó your không chin còn will go to lên the nữa left. nha. So if you take that upper lip as your reference, Cho nên nếu you mà sử affect dụng cái also môi the trên mandible. là một cái điểm tham chiếu của So mình thì this mình is sẽ the đánh same giá nó patient chính xác before hơn là cái and nguồn after. gốc vấn đề nó nằm ở đâu để mình tác động cho nó hiệu quả. By the way, this photograph Trong khi thì was taken after 2 years of debonding, cái hình bên tay phải á là không phải ngay and sau that khi nó mắc patient cài đâu mà là didn't finish the treatment 2 because năm sau khi nó mắc cài đó. she was about to have her wedding Tại ceremony. vì bệnh nhân So đó là she asked us to remove the bracket phải tháo mắc cài before sớm finishing là the tại vì treatment, cưới chồng á. and she didn't Cho use nên anything. bệnh nhân không có chịu đeo bất So cứ một this cái outcome, retainer, cái after duy 2 trì years nào of hết trơn, debonding mà without phải any tháo retainer. sớm sớm nữa, ca này phải tháo sớm. So if you take the upper lip while smiling Và dù không as có your reference, this cái will gì affect của the duy whole trì nào face. hết, mà 2 năm sau Even mình if you thấy see that in the movie, this is her đây chin là nếu như mà and lower lip deviated to the chúng ta left. sẽ chỉnh nha. I Bây giờ will cái do the cầm nó pressure là reaction to the bên right. trái đúng không? Please follow the Khi chin mà tôi and không the cái lower phần lip. hàm trên bên phải See the change now. Follow cái the cầm, movie. bây giờ các anh chị theo dõi cái này, nhìn cái We cầm did này, only nhìn cái này. differential impaction on the right side. Chỉ làm đúng cái So phần hàm mandible trên is bên up phải follow. thôi, là cái cầm nó từ bên That's trái why I nó call it đi theo, maxillary. nó đi về đúng đường giữa. Focus on the Đó maxilla. gọi là Mandible is a follow. So if you apply the triangle symmetry to all of your cases, you will be happy about the outcome. It's not the interpupillary line, it's the upper lip while smiling. And in every case, in specific cases, you will see that while I'm treating my patients. So these are the components of attractive face. And you know how to use now the general brackets to change or to plan attractive face. So this is for the face. Why let's talk now about the spine. Rồi, gương mặt mình nói chuyện gương mặt rồi nha. Còn bây giờ mình hãy nói tới chuyện nụ cười ha. What we are doing is some sort of industry and we have product. Rồi, And bất you cứ một agree cái with ngành me. công nghiệp nào nó cũng có cái sản phẩm đầu What's ra. our end product as Cái orthodontist ngành của mình, or cái orthodontist? ngành chỉnh nha của mình, cái sản phẩm đầu ra của nó What's là your gì? end product? Ha? Cái It's sản not phẩm đầu ra của transformative. anh chị là gì? Well, Mình là bác sĩ transformative. chỉnh nha thì cái sản phẩm của mình là gì ạ? It's not only attractive face, but Không phải chỉ là for me cái mặt it's của wide tốt smile không? and attractive. Mà
mà This nó is your influence. So một cái every nụ man cười should be và in cái with gương mặt wide tốt, smile, and the cái nụ presence has cười a show rộng, cái with nụ cười attractive tươi face. ở trên một cái gương mặt And tươi Demo tắn. Ultima Và will help you Demo to là design sẽ that. giúp các anh chị để thiết And I kế will một share with cái you nụ how cười, to do that và tôi sẽ bày cho in các anh chị simple làm cách nào để làm được điều đó. way. So for me, the upper Đối với tôi canines, thì là cái răng ba they hàng are the trên most important teeth là cái răng quan trọng nhất. to design the smile. Khi mà mình thiết kế nụ cười mình phải chú ý Why? cái răng này. Tại Because sao this vậy? is the canine. Tại vì đây là cái răng nanh này nha, nó nằm ở đây. This is the canine. Đây là cái răng What do nanh. you have as the anterior segment? Phía trước cái răng nanh là cái phân đoạn The răng smile. đúng không? Là What cái do you răng have mà as ảnh hưởng the đến nụ posterior cười. segment? Còn phía sau phân Occlusion. đoạn má chính là cái khớp So cắn. if you want to have a Cho smile nên nếu and các anh function chị of the muốn occlusion, có một you cái need to nụ hold the cười canine đẹp, in the right cái chức position. năng tốt, So by this các you will anh be chị happy phải about the dán, smile phải có cái and vị the trí răng nanh occlusion. nó cho cái vị But if trí you nó want không the được canine in the wrong position, you will not be Nếu happy. như mà các anh chị để This cái is one thing. răng The other nanh thing, mình dán mắc cài sai vị trí, nó không đúng you vị will find trí with me that thì tự dưng là 0.5 millimeter cái sự hài hòa will này nó bị mất change đi. the outcome of your cases. Mình We'll nhớ nha, explore như thế more, mình chỉ so cần á, don't worry. chỉnh cái răng nanh So với the cái first mắc thing cài to có do nửa always đi is thôi to là nó canine đã thay đổi hoàn contouring. toàn cái kết quả. Not Cái because đầu I tiên don't mình like trước the khi mình shape dán of mắc the cài răng canine, nanh đó là because mình phải if làm you do bằng cái hình thể đó. recontouring for the canine and you want your bracket at 5 millimeter of the canine, this will bring the canine more occlusive. Cái độ cao là 5 ly. More đúng không? occlusive means Thì khi mà better mình bài cái contact khối đi chút xíu mà mình with vẫn the dán letter độ cao là 5 ly á, thì and nghĩa là nó better kéo cái răng occlusion nanh of the xuống bên surface. dưới một chút xíu đúng So không? Thì if chính you cái do sự kéo xuống recontouring một for the chút xíu canine, thì it's coi not như nó đã thay because of đổi. the shape of the canine Thay đổi only. cái No, this is cái to tình trạng create khớp a cắn. smile Kết quả của mình and to create plus one optimal thì occlusion. lúc đó nó sẽ giúp cho mình Also, tạo ra nụ in cười the đẹp one và session, cái tương quan khớp cắn I'll đẹp. put my magnetic X-ray, so I will make my incisor edge following the rules. Thì thường thường á And là this tôi is sẽ so nhìn important lên with cái Demo khúc Ultima và bracket tôi because sẽ you tạo need hình to make lại the slot cái of the đường bracket răng sao cho nó parallel with the hài hòa incisor với cái edge. trục So the artificial contouring đó is trước not khi only dán for mắc cài beauty là mình or phải aesthetics. No, this will give you a good mình phải tạo hình lại. way to body your bracket. Tại vì nó sẽ In ảnh other hưởng đến cases, sau cùng you, sau you không may have phải lost mà mình phải tạo hình lại enamel để or cho cái rich vị trí mắc enamel. cài của mình nó trở nên So chính xác, nó không should we bị remove sai now lệch or sai. to add? What do you think? Thì bây giờ nếu như mà mình cần If this is your phải case, nếu mà are đây you là going ca to do của chị là các recontouring anh chị sẽ mài đi bớt or hay you là need các to anh chị add sẽ trám composite? thêm thích không ạ? Mình chọn You lúc nào? need to add composite. Dĩ nhiên ca này là phải trám thêm And I used to composite do rồi. it myself. Và tôi thường Don't tự refer trám that patient to trám răng dentist thẩm because the mỹ là dentist, tự làm luôn, tự their tay làm mindset luôn á. is to mask the problem. So even Cái if the nhiệm tooth is vụ của rotated, mình đó là mình they will do the build up in a way to mask or mình just phải ngụy to trang, camouflage the rotation. mình phải ngụy trang những To cái hide it. bất But you as bất hài orthodontist, no, hòa I trên will do miệng the của build mình vô. up to suppress the rotation or the tip. So do it yourself. Cho nên là So you need to do that. mình phải nắm cái đó For trong the tay, canine, mình phải for the thêm ở chỗ incisor, nào để cho and cái you need trục to răng nó put như thế the nào. bracket Mình in a nếu way mình gửi đi thì cái to ống create nó that khác wedge. khác I trục want răng to nó have không positive xem smile vào out. cái răng nó không có đúng với cái trục răng nữa, nó làm cho cái việc cắn mắc cài của mình không And you đúng. can engineer that Thì bây giờ các anh chị thấy là mình by có thể taking tạo care of ra the một bracket cái position. smile art, So một cái this khung is cười the đẹp chart that bằng I'm cách using mình in my áp dụng practice. cái bảng này, cái chiều cao We của have mắc two cài này. scenarios. Chúng ta có hai cái bối The cảnh right nha. scenario, Cái in bên case phải you này are nè, happy nếu như mà with their smile art nếu and chúng ta has đã a đồng show, ý lại cái mình thấy you cái put smile the này của brackets mình middle trong of cái the khung cười đẹp middle, rồi, không có thay đổi you gì hết. flatten Chọn their smile art. cái nửa bên trái So I nha, will cái need bảng to bên đây. protect their smile. Nếu So mà I'll chúng take ta that out of the muốn chart bảo vệ to cái khung protect cười their này smile. On the other hand, nha. you have Hiện tại cases nếu in như which mà you have cái khung reduced cười as mình a vẫn show, không đẹp, mình không thích, mình muốn thay or đổi. reverse smile art, Nếu I mà need bệnh to nhân có create cái smile phẳng art. hay là bị ngược á, thì So mình phải thay that đổi chart khung is cười very này. important. Thì Let's mình discuss phải sử that dụng chart cái nửa and cái I need your ở bên interaction. phải này. Even if your English language is that much, Thậm chí but, nếu but như mà um, tiếng Anh của các bạn it's picture, không so có you rõ, anh chỉ can cứ talk nhìn about vô cái that hình này picture. thôi, chẳng cần nghĩ tiếng Anh gì hết, tự nhiên mình cũng biết rồi. Let's take the Đúng lower không arch. ạ? À. It's not working anyway. Let's take the lower arch. Bây giờ mình xem hình dưới nha. Do you see any difference between Các anh chị nhìn hai the cái nửa right hai bên trái và bên phải có gì khác nhau? scenario Khác nhau chỗ nào các anh chị? and the left scenario for Có thấy creation chỗ nào khác không in anh chị? terms of vertical bracket positioning? Nói về độ cao
cao You với see mắt any cài á, difference? có thấy khác nhau gì không anh chị? Yes or no? Dưới nha, có hay là không ạ? Có khác không ạ? You take the lower arch Rồi here bên trái với bên phải, and here. bên này và bên này, Is there any difference? có cái chỗ nào khác nhau không anh chị? Yes or no? Có hay là không ạ? No difference. Không có khác Why? gì hết đúng không ạ? Tại sao vậy? Tại sao? Because manual is Tại vì hàm dưới follower. nó sẽ đi theo. So if you have deep bite, open bite, class 2, class 3, I will not change the bracket position for any case. Của cái bắp cài ở cung răng hàm dưới vẫn y chang như vậy, chẳng gì So thay đổi what hết. to do? Take the teeth from canine till 7. Rồi, From canine till bây 7. giờ mình từ răng 3 tới răng And 7 try nha. to compare, sorry. Try to compare protection and creation. Rồi, Take a look for the upper arch. bây giờ For the hàm brackets trên, from ở canine hàm till trên, 7. từ răng 3 Is đến there răng 7 any mình so difference sánh nha, bên trái và bên phải có gì khác nhau không các anh chị? between the two scenarios? Giữa hai này có khác nhau không anh chị? Từ răng 3 tới răng No. 7? Không, chẳng thấy gì nhau hết. The only difference is only in one tooth, À, which is cái khác biệt nó chỉ có the central một incisor. răng thôi, là cái răng cửa And for giữa. how much? Và các anh chị thấy nó khác biệt bao nhiêu? 0.5 millimeter. Khác biệt có 0,5 So that thôi 0.5 nha. millimeter will change your case. Cái 0,5 đó That's nó why thay đổi it's hết very cuộc precise. đời luôn á, cho nên mình phải And cần for càng the chính upper xác. lateral incisors, Và they nếu are not cái răng important. hai hàm trên nó Because cũng they quan are trọng. median always. I mean between canine and Nó center. cũng là cái So their phần measurement trung gian giữa răng between răng the một và canine răng and ba. the center. Nó là cái trung gian giữa răng một Let's và have răng some ba. cases. Bây giờ chúng ta hãy xem một vài ca nha. So where should I put the brackets on the centers for serine? Rồi bây giờ mình sẽ Where nói should I nè. put the bracket? Mình 5.5 đặt or cái 6? bắp cài cho cô bé này mình đặt theo bên phải hay bên trái đó anh chị? Ý là mình cần bảo vệ cái 5.5. người. Rồi. Yeah. Right, yeah. So this is, we protect here Đó, smile. chúng ta phải bảo vệ con người đúng không? Tại con người đẹp rồi mà. So because we put the brackets at 5.5, Rồi chúng ta đặt ở cái răng We cửa giữa protect là your 5.5 smile. ly đúng không? Là On chúng the ta other bảo vệ hand, cái con người của bệnh nhân. if you have a case Và like nếu that, mà mình có cái ca như này, she has reverse smile up. Where to put the mình đặt bracket? cái bắp cài răng 1 ở bị Creation, độ 6 cao millimeter on the là center. 6 ly Yeah. đúng không? 6 ly ở răng số 1. I know that most of you are focusing on the malocclusion, but Tôi biết là các anh chị sẽ believe me, sẽ you, chú you ý can't là treat cái sai any lệch severe malocclusion without extraction or surgery. Most of your cases. các So anh chị cho don't dù cái focus ca on the nào quan malocclusion, điểm you ca can nặng ca nhẹ treat kiểu it. kiểu nào cũng vậy, Focus cái on lục the nó cũng smile. như vậy. So I need to put the brackets at 6 millimeter. Người đẹp thì nó phải theo So cái we lục put the đó. brackets at 6 Hoặc là millimeter. 5,5 ly hoặc là 6 ly mình phải chọn cho đúng. So this is the same patient before and after. Đây là cùng một bệnh nhân nha, trước và sau điều trị. Was tooth change in head face. Đây là cái thay đổi. And because we put the brackets Là at tại 6 vì millimeter, chúng ta đã đặt cái bắp This cài here răng is một mine. ở độ cao 6 ly nha, nên đã tạo được cái cung cười như vậy nè. so no way to get that smile without modifying the bracket position. So put the brackets at 6 Nếu như millimeter. mà chúng ta không That's đặt cái fine. bắp cài ở nó lệch có nửa Is ly this thôi đó, stable? thì chúng ta sẽ không tạo được kết quả như vậy đâu. I have a chance to see the same patient after 10 years. Tôi đã có một cơ hội gặp lại bệnh nhân sau 10 năm. Not because of her, Bạn because she bring không her phải son. không phải là bệnh nhân quay trở lại For vì bản thân consultation. mình đâu, mà vì bệnh nhân có So con I không told đem her, cậu con Tara, trai nữa, please, cho nên mình I gặp need to lại take gặp lại được bệnh nhân. A new smiling photograph for you. So I convinced her to take that smiling photograph for her child. Thầy So có still, quyết she định is doing great after 10 years. bây giờ sau 10 năm So what you are doing will be stable because what you are thì doing mình sẽ is thấy natural. là sau khi mà mình làm cái So kết this quả is của the mình nó ổn importance định. of smile art Cái con cười, creation. cái con cười nó Most tất of cả the mọi people thứ they đều think ổn that định. she has veneers Mọi người á cứ hay nói là These có are phải the cô same này đi thing. làm VD hay không? and she is not using the retainer. Không, không. So it was stable even without retainer. Tại If you put the brackets chẳng more có đeo dangerous, cái cụ duy trì nào hết mà tự động nó vẫn ổn định this như will vậy. give you more control. Thì tại sao mà gắn bắt cài More hygienic, so này patient nó can một move xíu closer. nè, mình sẽ kiểm soát răng And tốt others, hơn nè, they dễ will vệ sinh like răng miệng the hơn. position of the bracket. Và nó sẽ tạo More ra unique. được cái It's not, thẩm mỹ đẹp hơn. Obvious. Ha. And Thật ra, finally, this will và give you cuối more cùng watch effect. là chúng ta sẽ sử
attractive face. Bây giờ các anh chị đã biết làm sao tạo được We have seen that the brackets can change the face. các anh chị sẽ thấy We là know cái how to bắp support cài the nó mid thay face. đổi cái gương mặt nha. We know how to suppress the jawline and the chin Thay position. đổi cái tầng mặt giữa We nè, know how to cái evaluate the cái asymmetry. hàm nè, cái độ lộ And tầng we know nè. how to bond our brackets. Và chúng ta đã Where biết to cách put your brackets. dán bắp cài như thế What's nào. missing now Bây giờ is tiếp the theo torque selection. là gì? Là phải chọn How độ tọt, to chọn độ have tọt đúng không? the right Làm thinking sao or chúng ta phải có một cách understanding suy of torque nghĩ và selection. hiểu biết như thế nào để chúng ta có thể suy luận và chọn ra độ tọt Every chính xác. morning, Mỗi once buổi you sáng open your practice, khi mà mình bước vào phòng làm you việc have của three mình changes as orthodontist. thì mình đã phải đối diện với các thách What thức do you trong think they nghề are, nghiệp của mình. the challenges Những cái for thách thức any đó là gì? orthodontist? Ba cái thách thức mà dữ dội lớn nhất của cái ngành của mình là gì? So group 2, 3, 4, 5. So for each group, Mỗi I need nhóm, from mỗi this nhóm, group một nhóm này đã to cần think with me. nhóm này What sẽ suy nghĩ với tôi. I need from you one of these three challenges. Chỉ cần là mỗi nhóm cung cấp cho tôi một cái khó There is khăn, trở something ngại, in thách our thức. motion. It's not easy. Không, It's nghề nghiệp challenging mình us. không phải là nghề dễ So dàng. what do you think is the first challenge Nhưng mà cái for thách you as thức đầu orthodontist? tiên, You don't like. đầu tiên mà bác sĩ Chánh Nha phải đối mặt là gì? Xin mời cái nhóm đó ạ. Any answer? Không gặp thách thức, không gặp khó khăn gì hết hả các anh chị? I will convince students to make some, let's say, gifts Tôi for sẽ the thuyết phục answers. CD Okay? đó là sẽ trao So quà what's the nha. first challenge for Rồi, you as orthodontist? trả lời cho thầy vua các anh chị. Cái gì mà mình thấy trắc trở nhất trong nghề của mình? Cái gì thấy khó nhất? Say Nói anything. đi, cái gì cũng được Yes. hết á. Here. This group. I will come to you. Cái group bên đây với cái And group answer. kia là chuẩn bị suy nghĩ nha. Hỏi group này xong là sẽ hỏi tới group kia We'll nha. go now to the next group. Rồi, qua cái group kế tiếp á, ai hỏi What do you trả lời hate nhận quà nha. in your practice? You don't like. Ngày nào đi vô phòng khác, nhìn thấy là ghét nhất không muốn gặp nó. You ask me, I will ask you. Các anh chị đó, tôi hỏi các anh chị nè. Cái gì mà ngày nào trong phòng khác mà ghét nhất phải gặp nó, cái đó khó nhất, thấy khó nhất, thấy mệt nhất, Xúc mắc cài. mệt mỏi nhất. Right. Anh trả lời One word. một từ thôi, One word. Yeah. một từ thôi. One of the challenges. One word. Một từ đó, một thôi. Resorption. What's resorption? Resorption là tiêu chân đau. Relapse. The relapse. Tái phát. It's fine. It's happened if you go to the gym and you have muscles and you don't do training, you lose Mình these đi tập muscles. thể So dục relapse rồi is cái mình tập happening cho mình everywhere. có cơ săn chắc, cơ bụng sáu múi As chẳng I hạn, said, xong sau what đó do you think? nhàn lùi một thời gian thì tự nhiên cái cơ bụng sáu múi nó cũng mất đúng không ạ? Nên relax cũng vậy thôi nha. What Còn about cái the khó khăn tongue? gì khác không? Tongue. Cái lưỡi, đúng không ạ? If you are in a game Nếu các anh chị ở trong một cái trò with a chơi, tongue, who will win? rồi mình chơi đấu tay nha, một tay với cái lưỡi thì ai thắng? Even if you did the best treatment ever, Cái lưỡi nó sẽ thắng đó. your patient has atypical swallow. Bây You giờ lose mình the thấy nha, nếu mà mình làm So việc the hết first cả cho challenge bệnh is nhân the bao nhiêu tongue. nỗ lực nhưng mà bệnh nhân có cái tập cái lưỡi What's nó the sai, second cái tập challenge? của cái lưỡi, cái vị trí lưỡi không đúng thì tự nhiên công sức của mình nó cũng đổ sâu đổ bể, mình chiến đấu với Something, cái if lưỡi you nó face thua it, thôi. you will fail. You Mình not, you chiến đấu don't với have nó control là it thua thôi. at all. Chẳng có thể kiểm soát được cái gì đâu. So what's the second challenge? Rồi cái đầu tiên là cái lưỡi nha, cái thứ nhì là cái gì? Cái gì gây trở ngại cho mình nhiều nhất? Especially with the Nhiều thứ children. nhì, cái gì ạ? Cái gì các anh chị? Growth. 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 So if you are treating a patient with high angle case with vertical growth pattern, can you Cái stop thứ nhì the đó là cái tăng vertical trưởng. growth Ví pattern? dụ như mình điều trị một bệnh Can nhân you mà có stop cái hướng the tăng trưởng mandibular vỏ growth? chẳng hạn á, là đúng là khó khăn đúng So không? if you are, let's say, challenging the growth, Là thứ nhì là who will win? cái tăng trưởng. Bây giờ cái tăng trưởng Growth. mà mình chiến đấu với nó So thì what's ai the sẽ third thắng đây? challenge now? Thì nó tăng trưởng nó thắng thôi ha. Rồi, What's the third challenge? cái thứ ba là gì? So tongue, growth, and Cái lưỡi nha, cái sự tăng trưởng nha và cái gì ạ? something that you need to do anchorage for that. Cái điều gì mà mình cần phải có níu chặt, So for níu chặt every cho nó. force,
we have what? mỗi lực Reactive force. định luật ba Newton á, mỗi Thank you so lực much. đều có một cái So phản the lực, unwanted chính là force. cái phản lực, chính là những cái lực So mà if mình you không apply mong muốn. force, Nếu mà mình for tạo example, ra if you một apply cái elastic vận elastic, động, nó what will cũng happen? phải có cái phản lực thôi. Ví dụ mình cho đeo thun chẳng hạn, For the upper incisor, cho cái răng cửa trên, estrogen, nếu mà đeo negative. bên ngoài hai thì sao, thì nó phải If trồi you và apply nó elastic không elastics, the same. Và nếu mà đeo Negative thun lower bên hai bên incisor. ba thì sao, thì răng cửa dưới nó phải trồi và nó ập vào trong, đúng không? Extrusion of molars. Đó, đó. So for every force, you have unwanted Nếu force. mình tạo ra một cái lực So nào thì for nó the phải tongue, được you tạo can ra một cái control phản it lực. Cho nên by cái adding lực tongue của mình femurs, by doing training for the patient how to do normal swallowing, and this should be part of your teeth. For the growth, maybe in some cases, it's better to wait till the age of 60, then you can decide what to do with that patient. And for the unwanted forces, you need them also. Because just by picking variable torques, you can have more control and less of the unwanted forces. So you see that few cases they are simple. You don't need even to do wire bending or anchorage, or even your need for that is less. So for the unwanted forces, if you use variable torques, you will have more control and less unwanted forces. So this is the third challenge in your life as a orthodontist. And Ultima came to you and they put the torque not in the base, like they will do. The torque will be in the slot. That's why all the practice, even if you have variable torques, they are lined up. So do you think this will give you better finishing or less finishing? This will give you better finishing. Do you think this will give you more friction or less friction? Less friction. That's why with Gem Ultima we have a lot of accidental spacing. Because we don't have friction. So less friction. So if you apply even very low force elastics, you can visualize the whole of the segment. All of that because the torque is in the slot, not in the base of the frame. And depending on the maloclusion, they will give you the option of hook line, neutral, perfect line torque, but all the slots, they are at the same level. So this will reduce the friction, and this will give you more control in your cases and less of the unwanted force. My experience with Gem Ultima was for maybe more than 3 years. And at the beginning, I was picking the torque like MT2. Then I found that no, I need to change the torque selection depending on the maloclusion, and I will share with you my torque selection. But if you want to order from Maggie 100 kits, Gem Ultima, and this is statistics in my practice. I asked my practice manager, please summarize the torque selection that I needed. For example, I need to make order for 100 cases. So what should be the torque selection for these 100 cases in my practice? So they come into 3 scenarios. Scenario 1, 2, 3. What's the meaning of the green color? The green color is what? Negative retroclination. What's the meaning of red color? Positive retroclination. What's the meaning of blue color? Neutral. I like the positive. So, when do you think I need to use scenario number 1? What's my occlusion? In which I need scenario number 1. We'll start with this group. When do you need scenario 1? Khi nào mà chúng ta cần phải gắn mắc cài chọn độ tọt theo cái tình huống thứ nhất trong You những can cái sai answer cắt ngắn các in anh chị. Vietnamese language and any of the team can translate. Câu When do D. you need scenario 1? Rồi các chị cứ nói bằng một cái câu tiếng Việt
second extraction. What's your name? Hạng 1 chen chúc không nhổ răng. Numa. Yeah, very, very good answer. Thank you so much. So scenario 1 for class 1 with the crowding. Okay, thank you so much. Now your turn. Rồi bây giờ tới anh nè. When we need scenario 2. Khi nào thì mình cần phải chọn cái độ tập theo cái tình huống số 2? Khi nào? Trong tình huống sai khớp cắn nào? Thank you so much. Cảm ơn Class anh chị. 2. Hạng 2. Class 2, yes. Hạng We 2. need scenario 2 Đúng rồi. in class 2 cases. Mình cần cái And the last chọn độ question tập is số very 2 easy. cho cái hạng 2. When do you need Số scenario 2 3? dễ thôi. Khi nào cần phải chọn đồ tập như vậy? When do you need Theo scenario cái số 3? 3 khi nào ạ? Trong cái sai khớp cắn nào? Trong tình huống lâm sàng nào? In the class 3 cases? Trong những ca hạng 3. Yes. Đúng rồi, ca hạng 3. What do you think is the percentage for scenario 1 in my practice? How many kids that I need to order from season for scenario 1? Bao nhiêu phần trăm các anh chị đoán được không? Trong phòng khám của thầy á. How percentage? Còn có phòng khám của anh chị thì nó bao nhiêu? Bao nhiêu cái ca mà hạng 1 chen chúc ạ? Hạng 1 chen chúc không nhổ răng. Write it down. I like your answer. How much? Bao nhiêu ạ? 70%. 70%. Maybe you are right in Vietnam, but in Jordan it Có was thể là ở 50%. Việt Nam nó giống như vậy, For nhưng mà class ở 1 with crowding. Jordan nó khác chút xíu, nó chỉ có 50% And thôi. 30% for class 2. 30% là And hạng 2 20% nè, for và class 20% là hạng 3. So this is the summary of my talk selection. Đó, đây chính là tóm tắt. I believe that you are smart. Nha, tôi đặt hàng, So, độ tập ha, tỷ lệ I như need vậy. your imagination. In some cases, Còn các anh chị you tưởng need tượng chút xíu the nè. upper of scenario 2 Một vài ca các anh chị cần with the theo số lower of 2 nè. scenario 3. Những cái ca mà mình cần chế cái hàng trên đó là theo số What's 2, the nhưng mà cái value hàng two? dưới là phải theo số 3. In which Mình tưởng tượng I được need không? the upper of scenario 2 Tưởng tượng được cái with tình the huống lower đâu of scenario hàng 3. nào mà hàng trên mình phải giấy giống số 2 nhưng mà cái hàng dưới mình phải giấy giống số 3. Mình tưởng tượng đi. Cái nào mà hàng trên phải I giấy mean, giống số when 2 do you need hàng dưới propline phải talk giấy giống upper, số 3. propline talk lower? Propline tọt ở cả hàng trên lẫn hàng dưới luôn. Các anh chị tưởng tượng một chút xíu đi. Tình huống nào mà cần phải dán bắt cài propline cả trên lẫn dưới? Spacing. You have spacing. Có Space. You have spacing. có khe đúng không? Có khe hở. And you want to prevent nipple teething, Và you mình need muốn propline talk. đúng rồi và Or mình as you have said, ngăn chặn cái việc mà khi mà mình đóng I khe hở don't đó extract, nó làm cực but răng if bắt the cài. case came to me with old extraction, and I want to support the face, I will pick propline talk. Và khi mà tôi So thì the không có nhiều propline ca talk nhổ răng lắm will đâu, help you nhưng mà to nếu do như mà testicular gặp một ca nhổ răng without the mà nhổ răng unwanted thì mình phải forces. chọn như vậy đó ha. So Propline the có talk cả hàng will trên help lẫn you hàng dưới. to avoid Thì cái tọt lúc unwanted mà mình kéo forces. lên răng, cái độ tọt Let's propline đó take sẽ in giúp one mình bảo by vệ one. cái răng nó không bị bất tọt. So in class 1 with the crowding, Rồi đầu tiên hạng 1. what are the unwanted forces of class 1 with the crowding? Why we don't like class 1 with the crowding? Cái nào của một cái ca mà chen chúc Why you nè. don't like class 1 with the crowding? Tại sao mình không thích thì What will happen once you put your cái first gì weight? sẽ xảy ra nếu mà mình bỏ cái dây vô Thank you một so cái much. cây. Proplination. Đó So, đúng rồi là cái răng nó proplination xòe upper ra and đúng lower không? incisors. So Ultima will come to you. Is this your Rồi bây giờ problem? Ultima Fine. thế thì mình I'll sẽ give you thử. the benefit of propline Khi talk. là mình sẽ chặn bắt cài So về by propline this rồi. I can reduce the amount of unwanted forces, Thế thì nó sẽ and this giúp will mình be the talk selection for trung you. hòa lại giải quyết được cái tác So dụng just phụ của by con bé. picking the talk, Thì chỉ việc chọn you cái will độ tọt reduce the cho nó amount of unwanted thì forces. là mình sẽ có thể So tránh you được will have những more cái tác dụng control phụ of your không cases. đáng rồi trong cái ca của mình. Don't forget Ngay this từ is đầu one of the main challenges in your practice. đó So là this is for class 1 with the crowd. một trong những cái thách thức của mình khi mà Got it? trên lâm sàng với những ca chen chúc Is đó it không clear? ạ? Mọi người rõ Do you chưa? have any question about the tone for Có câu class 1 hỏi with nào the chỗ này crowd? không ạ? Ca chen chúc hạng 1 là chọn đồ tọt như vậy nha. Có thắc mắc không ạ? If you have a question, make it now about class 1 with the crowd. Nếu anh chị có thắc mắc thì hỏi liền bây giờ nha. Trong khi mình vẫn đang còn ở cái chỗ ca hạng 2, cạn một chen chúc nha. What about the class 2? Rồi, qua ha, vậy thì qua hạng 2 như What thế are nào? the unwanted forces Thì of nếu class mà 2? mình cho bệnh nhân đeo thôn If you hạng 2, apply class 2 glasses, what will khi mình happen? cho bệnh nhân đeo thôn hạng 2 thì có tác dụng phụ For gì? the upper incisors, Răng cửa hàm trên sẽ lingual teething liên and trong extruding. rồi. Is this your problem? It's Mình fine. có muốn thì
Then sẽ ra Ultima thôi. will come to Cái you tình and huống they xấu will thì give mình you phải a chọn plan cái tọt to như thế nào, mình phải to chọn prevent that. profile. So you will Profile not cho răng have cửa hàm lingual trên. teeth. Để mình ngăn cái răng nó And không the có other tiến trong. problem with the class 2 cases is proclination floor incisors. Rồi, và khi mà bệnh nhân đeo thông Is this hàng, your problem? So đeo thông Ultima hàng will hai đúng come to không? you Thì răng cửa hàm and dưới they nó will dễ give bị you the ghi ngoài. recline floor for lower Vì như incisors. vậy, mình muốn chống lại cái sự ghi So ngoài you này will nên not mình sẽ have chọn cái mắc cạn retrocline that cho răng cửa amount hàm of dưới. unwanted forces. Đó, bằng cách chọn đồ tọt như vậy thì mình đã có thể khử được cái tác dụng phụ không mong muốn. Some of you will ask me, Rồi một vài anh chị sẽ why hỏi the tôi, lateral is neutral? tại sao tôi lại Not chọn procline. cái răng cửa bên, răng hai hàm trên lại là neutral vậy? Đúng không ạ? Các anh chị có hỏi tôi điều này không? Because if you go to the CBCT, Rồi, tại vì khi mà các anh chị chụp con for VCT classic đi, cases, những this is cái what ca happened in hạng my 2, practice. ca hạng 2 tôi This đã is the chụp con central, VCT, we need to đây procline là floor, răng but this is the cửa lateral. nha. Nhưng mà đây là răng cửa bên, đây Already răng the cửa root giữa, is còn đây là răng cửa fine. bên. Các I anh chị don't sẽ thấy want là to cái răng cửa procline the bên bản lateral thân more. của nó ngay từ The đầu same on của the ca other hạng side. 2 nó đã bị ghi ngoài rồi đúng không? That's why in the class 2 Đó cases, là lý do tại sao trong cái I will ca put hạng 2 neutral torque là tôi sẽ on chọn cái upper mắc cài lateral based on the neutral ở cái CBCT. răng hai hàm trên. Tại vì For tôi đã quan example, sát thấy this trên is con VCT như Tara. vậy. She has a class Bây 2, giờ Thala, bệnh nhân hạng 2, she has nip pipe, tripodamina, rồi cắn sâu, and bị it's a mẻ, nip only. rồi cắn, rồi sau đây là lúc mà gắn mắc cài đây. I did only one mistake. Tôi chỉ làm một cái sai lầm, What phạm was một the sai lầm ở mistake? đây thôi. Các anh chị thấy In mistake hair ở đâu? selection? Sai lầm ở đâu ạ? Trong chọn mắc cài các anh chị nhìn thấy được không? If you want to change any torque, what will be? Nếu như mà các anh chị muốn thay đổi bất cứ một cái tọt nào đó, thì Lower một cái canine. tọt nào đó chính là răng ba hàm dưới. I used to put procline torque for lower canines in class 2 in the old days. You use it even in Q2, but with the Ultima, Trước đây là I found that this is mắc wrong. cài kia chưa quá thì tôi sẽ đặt cái ở đây hai Because răng the hàm dưới là procline mắc torque cài is too much neutral. for lower arm. If you procline the lower canine, Thì tôi phải you will not be able to put the mandible more xin forward position. lỗi. Khi You mà will mắc not be cài able kia to quá thì show tôi the hay đặt jawline and profile the ở chin hàm position. dưới răng ba, nhưng mà That's tôi phải why chuyển qua đa bên ultima I thì phải changed the chuyển torque for thành lower canines to be neutral. sang neutral. So if you put neutral torque in class 2 cases, Tại vì this will give you more beautiful face. thì Because khi you can đó put the khi mà mình mandible chọn more được forward cái position. mắc cài neutral ở hàm dưới không phải là profile When nè, we talk about the tone, trong một chút nó không bị xòe this ra will ngoài, hai răng hàm dưới nó không xòe make ra ngoài, the thì mechanism nó tạo easier cái điều kiện cho and cái the xương hàm dưới nó face thích more ngay ra beautiful. phía trước dễ hơn So, ha. Hơn là cái chỗ răng nanh mà I nó xòe forgot ra ngoài our nó chặn, nó không cho xương hàm dưới authority về trước. will take the art development. Rồi ở hàm So trên because of là that, hệ thống này nó giúp cho chúng ta this nới will rộng cái change xương to the hàm face. trên, rồi nó làm thay đổi gương mặt của bệnh nhân. So you can see the jawline, the Các transition. anh chị có thể So thấy cái it đường was viền about the của cái torso. hàm nè, cái cằm là nó lộ rõ ra, đẹp hơn, hài hòa hơn. And if you follow the movie, Và bây giờ you mình see sẽ the thấy amount nha, of jawline now đây in her mình face. sẽ nhìn nha cái đường viền của So cái hàm dưới của bệnh nhân. don't underestimate the power of the torque selection. Đó nên còn bây giờ mình đánh giá thấp cái việc So quan this trọng is của việc mình chọn đúng cái độ information tọt của mắc cài. So we did unlocking for the mandible, and because of Chúng the ta torque đã selection, mở khóa we cái hàm express dưới the bằng cách jawline and chúng the ta chọn đúng transition, độ tọt của hàm dưới, chúng ta đã and we bằng use cách for chúng ta chọn hands and đúng độ face. tọt của mắc cài, chúng ta đã mở So khóa this is được for cái hàm class dưới two. cho nó đi ra trước. What about the class 3 cases? Rồi bây giờ ca hàm 3 thì sao? What are the unwanted forces Thì of cái the ca class hàm 3 3 đang cases? không hàm Why 3 we là nó don't tạo like ra the một class cái 3 phần elastic? nào mà chúng ta không thích thì nó ngược lại với hàm 2 đúng What không? will happen for the lower Đó, incisors? cái gì sẽ xảy ra cho răng cửa hàm dưới? Extrusion, lingual tipping. Rồi nó sẽ nghiêng trong và nó trồi. You have this problem. So Ultima will come to you. Is this your issue? It's fine. I'll give you procline torque for lower incisors. Đúng rồi, để mà trung hòa lại tác dụng phụ này thì And mình cũng phải in chọn rare mắc cài cases, you real need, line cho or cái răng cửa sometimes hàm you need to dưới. add tabs distance to Và lower có incisors. những trường hợp đó là chúng The ta other phải thing, tập những most cái of công your tác upper ở incisors, phía xa của răng in ba. class 3 cases, already are compliant. Chúng ta sẽ để ý là có những So trường the hợp second complication or the trên thì ra unwanted trong force một of ca class hàm 3, 3 hàm 3 tất mechanics cả is cái răng trên procline nó of đều upper từ nó đã incisors. nghiêng ngoài And I rồi. want to do bonding. Nha. So what tone should we make for Rồi upper đồng thời incisors? các anh chị có nhớ không, mình phải ứng dụng cái hiệu ứng chèo thuyền cho cái What ca should hàm be 3 the này. tone for upper Cho nên incisors? mình sẽ chọn mắc cài như thế nào, được chọn như thế nào ở răng cửa hàm trên. Đúng rồi, mắc cài về trong tay. So the recline Giống tone như là cái will máy help chèo you á, to nó put the chèo, nó maxilla đẩy more về phía sau forward thì cái position. xương hàm trên nó sẽ đi ra trước. The third complication is, or Cuối something cùng that có we một don't cái like, gì nữa là cái so hàm by trên normal của class cái bệnh nhân elastic, hàm 3 thông cô.
The thường classic là elastics sẽ will bị do hẹp nha. construction with the upper arch. Và mình sẽ đeo thân của hàm trên Because đúng you không? are applying them from the buccal side. Thì mình cái thân của hàm So in trên nó order mình to phải đeo avoid hàm that, trên, mình sẽ đeo you từ mặt can trong use cái răng, better chứ không phải classic từ mặt elastics. ngoài nha. Để mình giống như tạo một cái lực để nó nông rộng cái khuôn răng trên ra. Đeo And this thân will hàm be the ba, torque hàm trên là selection từ phía for trong. plastic cases. Đây, đây là cái độ tọt mình sẽ lựa chọn cho hàng 3, cây hàng 3. So torque selection will design your force, will design faces, and will make things easier on you and your patient. Độ tọt của cái răng của cái mắc cài đúng đó, nó sẽ And thay generally, đổi if you do, cái if you want to make propline torque, you need to flip the low torque. So this is minus 11. If you flip it, it will become plus 11. tròn cái độ tọt But vô with cái their răng ở răng ultima, dưới này á, bị lộn ngược cái no mắc need cài to lại. flip any bracket. Nhưng mà với double ultima các chị And không cần what do phải you think đảo is the chiều mắc amount cài of là gì torque cả. of propline torque Các along chị the side chỉ of the chọn diagonal? tại vì double ultima nó có cái mắc cài propline cho răng cửa ở dưới. It is a plus 13. So it's very powerful. It will help you with the classic cases. Đó, ca này nó rất cái mắc cài So for propline example, răng cửa this nó is sẽ your rất hữu case. ích trong những cái trường hợp hạng 3. This is Abir. Đây là She's anh 50 years old. 50 And tuổi. all doctors told her that your case is surgical one. Và mấy cái ông bác sĩ khác We như have vậy là nothing to nói add to ca your này case. là phải là ca Then mổ không à. her periodontologist referred her to me. Và He cái told bác her, sĩ no, chính but they nha, can cái treat bác you sĩ without surgery. nha chung á, She gọi felt bệnh nhân angry đến đây là tại vì because bệnh she nhân spent cũng có những vấn đề về the nha last chung. 4 years with that belief that she will need surgery. And I need to treat her. She has constructed upper arch. Thì bệnh nhân mình thấy là có cái hàm trên nó giống như nó bị She xịt has nó complete không hẹp spine, lại, reverse over jet. cắn ngược phía And trước we và have phía sau. primary canine. This canine is primary canine. Và cô ta còn Extra cái tooth. răng nanh sữa ở đây. So I needed to extract that tooth because it's mid tooth, primary tooth, deciduous tooth. Mình phải cần So nhổ she cái has răng the nanh sữa permanent ở đây đi. canine. This is the permanent canine and this is the thin primary canine. Đây là cái răng nanh vĩnh viễn và đây là cái răng nanh sữa đó. So you can see with me that Các anh chị she nhìn thấy has đây the không? complete dentition and this is the permanent canine. Đây là This is cái primary răng tooth with the root resorption. răng So I sữa, will răng extract nanh that sữa. tooth. And the lower incisors already are minimally tilted. Và mình thấy là tất cả các cái răng cửa hàm dưới nó đã bù trừ So, bên trong sẵn rồi. This is the torque selection head case. Đây là cái lựa chọn độ tọt đây. Do you have any comment about the torque Anh chị selection? có một cái lời bình luận nào về But cái I lựa have chọn a độ question tọt for này you. không? Where should you put the brackets of the center? Rồi bây giờ chị như đặt mắc cài răng một hàm trên là đặt ở độ cao nào? 5,5 hay 6? 5.5 or 6? 5,5 hay 6? 6. Thank you so 6. much. Cảm ơn câu trả lời. Because I want to increase the incisor Là short tại here vì tôi in muốn là bệnh multiple nhân classic tôi phải cases. nhìn độ So răng this is cửa the phải tăng bonding lên. session. Đây, And this is my bilateral classic elastic. đây là cái đeo thông hạng 3 mà đeo So từ we phía have bên trong extraction răng nha. Chúng ta for sửa primary cái canine. răng And số the 3 lower sửa đây. incisors, they are already reclined. Và mình biết là ở cái And răng I ở spent dưới á là 18 cái răng months cửa nó đã ghi trong sẵn applying rồi. classic elastics. Và 3 tháng bệnh nhân đeo thông. So you imagine what will happen. Các chị có What tưởng will tượng happen gì for gì the lower xảy ra? incisors if you are using conventional brackets? Nếu như mà mình sử dụng mắc cài bình thường thì You điều have gì xảy lingual ra? thinning. Thì mình sẽ bị But ngăn in her cửa case, trước because trong we use trong đúng không ạ? Nếu mà propline mắc cài torque cổ from điển here ultima, nhưng I mà với close the double space. ultima thì mình không bị I kept the lower incisors applied here. Even I use plastic elastics. Even I close the space. So we didn't lose the angle of lower anterior All of that because of the power of the propline torque. So this is the same case before and after. So propline torque can help to keep the lower incisors upright. Even we extracted that primary canine. So this arch with that primary canine and their final arch and the lower incisors still in the right position. And if you check their lateral sap, it was reflected in the face. So it was two change in her face. And all of that was before the midface. Remember, she is 50 years old, she is living outside the country, and she has a thyroid problem. She is on thyroid C, so the vocabulary is not ideal. And she had extraction. We spent 18 months of plastic elastics. No way to get that result without
the board of the variable Tóm source lại là bệnh nhân chỉ có named 3 tháng điều optimum. trị là đeo And for thuốc the hàng smile, B nè, she came with rồi another có smile cân là có reduced cân as a hàng show. 3 nè, And hàng cơ now nhỏ we xíu give tập her a thở white là smile và and chỉ reduced nhờ as cái a show. mình lựa chọn cái độ tận đúng á, So và cái cơ học even đúng rồi in mình sẽ giải quyết challenging được mà không cần cases, you can do that một using cái variable phương source. tiện khác như phẫu thuật hay So là gì this đó is một cái ca for rất khó class như 1 vậy. overcrowding, class 2, class 3. Rồi, What about high angle case? rồi vậy thì hồi nãy giờ nói tới hàng ngoại I mean, A, you rồi need to bây giờ back, cái ca mà like Gabby hai Smile em case. vừa I thì will sao, come ca back gấp mở thì sao? in such Thì cases. mình muốn làm What are the làm đúng unwanted phương pháp đúng forces không? Thì khi mà when mình you are làm đúng doing cái impaction? răng á, What will ngoài happen mỗi for phương the pháp upper có những cái tay incisors? dụng cụ gì mà mình không mong muốn ạ? They will procline. Đúng không? Là nó sẽ xòe răng, nó If xòe you ra do phía ngoài hết. intrusion, they will procline. À, That's nếu why mình you muốn don't nó like sẽ their xòe ra phía shape or ngoài. position. But if you put retrocline tool, Nếu như in mình Gabby chọn cái Smile vấn case, đề the upper profile incisors, giúp you mình use retrocline giải tool, quyết được cái tác this dụng will phụ đó, prevent proclination. nó sẽ ngăn cái răng And không for có the cho nó molars, xòe ra ngoài, nghiêng ngoài if you khi mà pick mình đúng. the negative torque values Và for nếu như mà accent mình mini, lựa they will chọn use, cái ống they cho cái have răng negative khối torque răng 6, values. răng 7 á, So thì this mình will sẽ phải prevent chọn cái flaring ống nó of có your cái molars. độ tận âm. So in such cases, I will not need palatal tabs. Mình I sẽ will có not need tôi losers sẽ lens. không cần cái Just phương by pháp picking phương the pháp right hoặc torque, trong I cái can gì achieve cả that. hết. Tôi chỉ cần con vít ở ngoài thôi And là these tôi are đã the có thể torque nâng values cấp for toàn bộ daily cánh răng use. mà nhờ cái So khớp đài nó có độ tận. double check the torque values of your Thì daily đây use. chính là cái It độ will be tận của minus cái 18 ống for răng 6 6 6, và minus răng 7 27 nằm for trên 7. răng, nó là tận âm 18 These đến figures 27 will độ. prevent the flaring of the molars. Nó giúp ngăn ngừa cái sự xòe ra ngoài For của cái example, răng khối this lúc mà is mình đúng. Jumana Đây là again. Jumana, She xin has lặp left lại smile. Jumana ha, copy Already the smile. upper incisors they are proclined. Chúng ta sẽ thấy Already là the lower cái incisors are răng proclined. cửa hàm trên hàm And dưới I là want bên to ngoài impact hết. the maxilla. Và đây là muốn đúng toàn bộ cái khung răng So trên. this is my top selection. Đây là I cái don't cách know tôi if you lựa check chọn. the overjet photograph. Nếu mà mình xem cái Already độ she ở has đây. proclined upper and lower incisors. Imagine if you do impaction, what will happen? Mình tưởng They tượng will đi, nếu mà bây procline giờ mình more. làm đúng nha, But cái in răng the nó đã body xòe position, nghiêng ngoài rồi đúng không? Mình đúng again, nó I sẽ nghiêng ngoài change the nhiều torque hơn for đúng the không? centrals, Thế and là you see her case chọn tomorrow. cái ca này á, Be là retrocline độ torque. tọt So because of the retrocline torque for the uppers, cho cái khung răng even we trên. did impaction, Thì khi mà chúng it ta was làm đúng controlled răng impaction. thì nó sẽ không có bị xòe And ra. you will see that in her smiling photograph. Đây và mình sẽ thấy điều đó khi mà So in bệnh her nhân smiling photograph, khi mà bệnh nhân we did impaction chúng ta đã làm đúng cái khung without răng. the need of palatal tabs. All of that because of Không that vết torque nào trong khổ selection. cái cả. Tất cả nó đã nhờ Retrocline chúng ta torque. đã So chọn the độ torque tọt will đúng. help you Cho nên to độ tọt avoid the đúng nó unwanted sẽ force. giúp các anh chị công trừ lại thử được cái tác dụng phụ không mong muốn. What's the way of Bây sequence giờ cái trình in tự my đi dây practice? như thế nào? Trình tự đi dây trong cái Again, Diamond thế system nào? with its brackets and wires is amazing system. Diamond system But nó có cái you can design cài và cái dây with your needs. kết hợp So với what nhau. I'm going to Nó present làm một is cái hệ my thống rất personal là hay. Nhưng recipe. mà mình không có bị cứng nhắc So trong you đó. are free to use Mình it có or thể not. linh động. So these are my wire Kết hợp của mình. sequence. Đây là cái trình tự dây của bản thân cá nhân ông thầy. Again, this is better Đây là personal way of doing Diamond Ultimate. You are not forced to do that. đây là trình tự dây của Bader ha. Trình tự dây của Bader đúc kết từ những kinh nghiệm lâm So sàng của let's ông. start with the first four Chúng ta wires. hãy bắt đầu với They are cái the dây đầu flexible đây. wires. Là những So cái I dây need đàn to hồi. keep them for 6 to 8 weeks. Phải giữ nó trong miệng bệnh nhân từ 6 cho tới 8 tuần. Once I reach my fourth wire, Khi mà tôi đến I will remove my deprogrammer, or some because they call it bite razor or bite cái hair. xương khớp của mình ra. So once I Rồi insert các bác my sĩ fourth gọi là cái flexible xương wire, khớp nhưng mà tôi I gọi nó will là remove my deprogrammer, deprogrammer. nghĩa là cái Then in the next visit, I'll do revision for my case, the binary. Sau đó thì cái giai đoạn này tôi sẽ chụp phim lại. After binary, Tôi đánh giá I tôi can do từng my các bạn bắt đầu. IVR and insertion of Và my sau test. đó khi mà tôi đến cái giai đoạn là có thể mài kẽ hoặc là cắm vít. Once you reach Celsi wires, Khi mà mình đã lên you được can cái see dây your patient Celestia, every 4 to 6 weeks. thì mình có thể để nó trong miệng bệnh nhân từ 4 cho tới 6 tháng. Is it clear? Mọi người rõ được không ạ?
You asked me ngay about của the bác sĩ wires. Morgan. So this is the wire sequence, and this is the timing for each wire, Đây là and the trình tự timing where dây I'm going to remove the và cái new thời grammars, gian when to do the value remove, mà when to do mỗi the cái dây mình IPR, sẽ để the trong system miệng và cái reduction, thời điểm or the nào, giai tab. đoạn nào là mình sẽ gõ cái nâng khớp của mình và cái giai đoạn nào là làm IPR mài kẽ. I'm using these wires with the ultima brackets. Tôi sử dụng cái trình tự này với hệ thống với cái mắt cài Ultima. What about the elastics? Còn về thun thì sao? Em As có I biết thế said, nào? the ultima, they have low friction. Thì So tôi đã nói nowadays đó I'm using only light elastic. là Diamond or Ultima medium là size hệ elastic. thống là ma sát thấp, cho nên ngày hôm nay á, I'm tôi not chỉ using sử heavy dụng elastics tôi nowadays. chỉ sử dụng thun nhẹ thôi, tức là Or thun heavy. con thỏ với thun con cáo thôi. You don't need them. Ngày nay với Because we Ultima don't have không friction. cần những cái So thun with the ultima, I need less elastics, less force và of với elastic. mà cái hệ thống Ultima ma sát rất là thấp thì cái lực của thun phải được mạnh nhẹ. And for the IBR, I need it for all of my patients because I have my own indications. Mài kẽ Number hầu one, như là hầu hết các bệnh nhân của mình cách chỉ định mài kẽ to là create gì? white connectors. I want to create Là mesh chúng ta connectors. khi mà chúng ta cần phải That's why làm I'm những doing cái tiếp IBR diện, for những cái all tiếp of my diện cases, even if I have spacing. thậm chí ngay cả lúc mà Number mình two, có khi hỏi part of nữa your patients, they are adults. và phần lớn bệnh nhân á là người So lớn they will come when crowded. và lúc bệnh Once nhân you đến align the là bottom có teeth, di chúc nè, you will see the black triangles. rồi khi mà mình làm And đẹp they cái will răng di chúc mình blame sẽ you. thấy gì? You Thấy có những did cái these tàn black nhang là triangles. đúng No, không? they are built in, Và but nếu they như are mà hidden. Once you align the lower incisors or upper incisors, và they will thẳng see ra the black lúc đó triangles. thì lúc đó So I mình need sẽ thấy cái to lộ ra get cái rid of the tam black giác triangles. đen ở cái nú ha. Number three, if you combine retrocline Cho torque nên or low để torque giảm with cái tam giác đen đó IVR, thì mình phải this tạo will give hình you lại cái vùng mặt bên của răng. retroclination. Và cuối cùng á là khi á mà mình On the other hand, kéo if you hai cái combine răng mà kết hợp Procline với mắt torque cài with lên IVR, toàn ra this kéo will lên give chút you xíu ha. controlled Và retraction. cuối cùng á là nếu như á mà mình muốn kéo lui nhiều, tức là ở trên số 3 là chỉ làm giếng trong răng thôi, còn dưới là muốn kéo lui nhiều á thì mình phải kết hợp nó với cái mắt cài For hai example, phần. if you have a small contact Ví dụ between the như ở đây mình incisors, có một cái tiếp xúc bên you hẹp will not thôi. be able to create wide connectors without doing IVR. Cho nên nếu như mà ở đây mà không mài So kẽ that thì mình sẽ aspect of không wide tạo được cái gì connectors tiếp done xúc by the rộng IVR. với răng được ha. Nên mình phải có mài And kẽ. if you have that, again, narrow contact, Rồi nếu như mà you mình need có to do một cái IVR contact to nó have hẹp wider ha, contact. để tạo ra cái contact cái tiếp And xúc if bên you have răng black nó rộng triangles, hơn like thì this mình case, phải có mài kẽ. Và nếu như mà mình có tình trạng mà có cái tam you giác need vuông IVR. đen như vậy thì sao? So if you Thì do mình cũng phải IVR, làm you can IPR reduce the amount of black triangles. rồi thì mình mới giải quyết được cái tam giác đen And đó. in classic cases for Và the trong upper những cái ca incisors, hạng 3 ở if cái you răng bring retrocline hàm torque, trên thì mình dùng mắt cài you will have retrocline. some proclination at the beginning. Ban đầu là mình sẽ có So you cái are saying răng for nó the hơi upper nghiêng ngoài kidney. đúng không? So the upper incisors they are proclined, but Rồi we have cái răng hai nó hơi retrocline nghiêng torque ngoài. in there. Nhưng mà chúng So ta có if cái you mắt combine cài the retrocline torque retrocline with rồi. IVR, this is what will happen. Thì khi mà You chúng will ta have sử control on dụng the cái upper mắt cài incisor. retrocline đổi cái procline sang cái So retrocline you và mình need mài kỹ một chút IVR xíu ha, in thì tự classic nhiên cái cases răng in hai the nó sẽ upper chỉnh arch, lại cái độ tọt của nó không and còn you nghiêng need ngoài nhiều nữa. IVR on the lower arch in classic cases. Rồi trong này là mình cần khi nào mà mình cần IPR mài kẽ răng dưới, chân cửa dưới. What about IVR with procline torque? Rồi nếu mà mình kết hợp If IPR this mài is your kẽ case, với cái procline tọt là như thế nào trong trường hợp nào? Đây I cái này. thought she has mobile upper front teeth Rồi bệnh nhân with có cái severe răng gum restriction. nghiêng ngoài, Severe corners. răng nghiêng ngoài và bị nha chu nữa. You see the amount of Các anh exposed chị tooth, có nhìn thấy được cái lỗ chân răng dữ vậy không nè? and these incisors they are mobile. Và cái răng But cửa này nó if you lung lay. don't have case using procline torque, Rồi nhưng mà đây and là you chính do là cái IVR, ca this is mà what mình will phải happen. chọn mắt cài procline nha các anh chị. Răng nó nghiêng ngoài sẵn rồi nhưng mà No mình phải tags, chọn mắt cài no procline. occlusive mechanism, Không cần just pass, không cần procline torque with IVR. chỉ là chọn procline tọt với lại mài kẽ thôi. Rồi nút chuỗi, đóng khoảng. That's why in my practice, Đó là lý do tại sao I mà have trong cái four phòng khám sets. của tôi có tới 4 cái bộ mài kẽ. 4 sets, 4 cái bộ because này I want to be ready for the IVR for all of my patients. tại vì hầu
Let's go to primary chân nào của training. cô You cũng need to cần be phải the mài leader. kẽ một chút á, để điều chỉnh lại And hình khi cần thiết. the strips from Choi, they are the best. Và đây là cái lưỡi cắt. So the size of the first one is 15 micron, Cái đầu tiên á 25 là 15 micron, micron, 40 micron, 60 micron, 90 micron. 90 micron. I used to do IVR 3 times for my patients. So even if I use the 90 micron, Sử dụng cái multiply by 3, what will be the total in millimeter? khi nào mà chúng ta sẽ mài 90 micron, 90 micron, 3 times. How much? 90 micron và 3 lần đó là được 1 0.27. ly không? Là được 0.27. If you are doing aligners, Dạ, 0.27 ly đúng không ạ? Nếu như what mà will be the amount of IVR needed? khi mà các chị mài kẽ, khi mà mình làm eyeliner á, làm máng á, 0.5. mình làm gì? So even if I do IVR 3 times, Nếu như mà mình mài kẽ my 3 lần, total will be 0.27. mài kẽ 3 lần mà With mình sử aligners, dụng it will be cái lưỡi 0.5. mà So what I'm going to 0.92 be thì 3 even lần chỉ có less than any aligner case. mm thôi. Imagine that effect Mình tưởng tượng on ra the cái tour hiệu expression as we quả have nó trên seen. cái thể hiện độ tọt của răng như thế nào đây? Kem lấy chi phí bao nhiêu nè? Tấm mua thường anh tính bình thường mấy cây thường là 40, mỗi ngày cộng thêm 7 triệu nữa. We have almost 15 minutes Và chúng ta còn to phải chừng lunch. 15 phút So nữa là mình đi ăn trưa. after that we have lunch. Sau cái So 15 before phút that này we sẽ have, đi we chợ. have 15 minutes Cho nên mình có 15 phút to have questions. trả lời câu hỏi. So if you want, you can make your question Thì nếu các anh chị muốn thì các anh with có your thể language nói and tiếng Dr. Anne will Việt, help us nói to tiếng translate Việt. your Ok. question. If you want to have your question directly to me, it's fine. So I know what will happen. Once we finish the session, some of you will come to me to ask me. So please, if you want to ask, do it now. Thì thường thường đó là sau khi tôi trình bày xong thì có mấy chị đến để hỏi tôi câu hỏi thôi mà mình đừng có hỏi sau, nhân cơ hội này hỏi liền giờ đi. That's okay. I'm happy. Okay. Yeah. So can you translate now? Giờ how to reduce the friction between the wires and the brackets in extraction case in order to close the space effectively. In extraction case, I don't extract. I don't. Never. Cái câu hỏi này thì thầy ông trả lời đó là ông không có nhổ răng, không bao giờ nhổ răng cả ngoại trừ Except wisdom teeth. Wisdom teeth. không có nhổ răng, cái nhổ là chỉ nhổ răng khô thôi, không có nhổ răng có nhỏ cho nên không trả lời câu hỏi này được nha. And maybe today or tomorrow we'll cover bi-max cases with the crowding, in which you can do retraction or replenishment without extraction. Rồi, thì ngày mai mình sẽ đi qua một cái gọi là một cái phần học trình về cái ca mà vô hai hàng, nó khô hai hàng. Thì những cái ca đó sẽ có cái cách tiếp cận ông điều trị mà khô hai hàng mà không có nhổ có nhỏ ha. Thành ra ông không có nhổ răng có nhỏ nên ông không trả lời câu này. Nha. Okay. Hỏi thầy
phải nhổ răng khôn, nhưng mà răng khôn nó đang rất là ngầm, nó còn răng đôi ba thì thực hiện nhổ bốn cái răng đó thì rất là đôi khi rất là khó thực hiện. Thì nhưng mà chị vẫn muốn áp dụng cái cơ chế điều trị không nhổ răng thì thầy cứ chị gì em nhắn số lại em trong cái Zalo. so in case she has Nhiều Zalo nó trôi. like adolescent patient, young adult patient with fibro, and she doesn't want to extract the vitus bit, so now she has to extract the third molar, right? But the third molar is still immature, and she doesn't want to decide to extract it right now. I like answering using cases, okay? Rồi ông nghe cái câu hỏi và ông sẽ ra trả lời bằng một cái That's why you remember the challenges of orthodontics. Number one was Generation Z. Number two was what? Timing. Thì mình có nhớ lại không là ba cái thử thách khi mà mình điều trị á, thứ nhất đó là đó, cái thứ nhì đó là cái thời điểm điều trị. Mình chọn cái thời điểm điều trị đúng không? Thì mình sẽ trả lời câu đó. Can I have my laptop, please? Mình nói đây chuyển qua cái màn hình của thầy đúng không ạ? This young boy, his age is 15, and he has Bimax. And his mother asked me to do braces for him. Rồi, cậu bé này 15 tuổi nha, Yes, cô đang Bimax hàng is đó, crowded. và có bà mẹ đem đến để muốn là gắn mắt cài để điều trị cái môn của con. I did nothing for him. Tôi chẳng làm gì cho cậu bé này cả. I will wait till the age of 16 Tôi chờ tới khi cậu được 16 tuổi nè. and ask him to do lip sync, Rồi tôi yêu cầu cậu là phải tập làm sao mà lọc kín cái môi, nasal breathing, phải thở vào cái mũi, showing fibrous food. showing gum. Fibrous food, like fruit. Và phải ăn đồ ăn mà giống như đồ ăn thô cứng, đừng ăn đồ ăn mềm quá, phải nhai á. Yeah. Brushing, flossing, Rồi đánh răng rồi dùng chỉ nha qua. follow the movie. Rồi mình nhìn nha, không có can thiệp gì hết nha, chỉ yêu cầu làm mấy việc đó thôi đó. No braces. Không có mắc cài, không có gì hết. Từ 15 đến 16 tuổi nha. So if you see a case Bimax in young, it will be class 1 with the crowding later on. Thì mình thấy đó, mình thấy nha, nếu mà mình thấy một cậu bé mà còn nhỏ mà là hô hai hàng á, nếu mình chờ á, khi lên nó lớn lên á, nó là thành một cái ca hạng 1, có một chút chen chúc ha. Thì bây giờ nó không chỉ ở đây trước nữa, nó tập ngậm môi thì bây giờ nó chuyển thành cái chen chúc, nhưng mà nó là hạng 1 chen chúc chứ không phải là hô hai hàng nữa. So in summary, good habits till the age of 16, then evaluate the case at the age of 16. Rồi, cho nên tóm lại á, là mình sẽ chờ và mình theo dõi cho tới khi nào bệnh nhân được 16 tuổi, và từ thời điểm 16 tuổi đó mình phải đánh giá, rồi mình đưa ra cái quyết định. Từ sau 16 tuổi mình phải đánh giá và đưa ra quyết định. Can we go back to the questions? Rồi xin là trả lại cái màn hình câu hỏi này. Đa bên kiểm soát tốt, và các điều không. The question is that we have a better control with diamond system, but the friction between the wires and the brackets is bigger, isn't it? Repeat to the point. With diamond system, we have a better control, but the friction between the wires and brackets is bigger. No. No. Imagine you have more control, less friction. Bây giờ cái câu hỏi ngay cái đầu tiên là ông không đồng ý rồi ha. Đã bên kiểm soát tốt hơn và ma sát lớn hơn là ông không đồng ý rồi. Ông nói đó là cái ma sát nó càng nhỏ mình mới càng dễ kiểm soát That's hơn. why I have a lot of accidental spacing now. Always, once you insert diamond optimal wire, you will have spacing. Đó là lý do tại sao khi mà mình đưa cái dây vào cái hệ thống trong con này, cái là ngay lập tức ma sát nó thấp thôi, cái nên ra tạo khoảng lại cho mình. Also, once you reach SASI wires, even if you put stoppers in the SASI wires, the wire will slide. Even SASI wires, like 19 by 25, they will slide.
That's why I needed to add the credit the books. Rồi, thậm chí á, cái mà nó chứng minh cái ma sát thấp của hệ thống đa minh á là khi mà mình lên tới dây SS luôn á, bỏ cái dây SS vào trong á mà cái dây nó vẫn bị tuột qua một bên á, các anh chị có biết trường hợp đó không? Cái ma sát nó quá thấp, cái dây nó tuột qua một bên, nó thủng cái bên kia ra mà nó dài cái bên này còn lại á. Dây SS mà còn luyện như vậy nha, chứ không phải dây nay thai nha. Đó là lý do tại sao á mà họ yêu cầu có những cái hút bấm vô trong cái dây á, cái hút đó nó đóng vai trò giống như là mình đi chặn luôn cái stop và cái dây nó không bị trượt. Điều đó chứng tỏ là hệ thống này cái ma sát nó rất là thấp. The fourth question. How to choose the torque prescription for each book? How to choose the torque prescription for each book? For each tooth. So, Literally the recipe is that. the answer was on the screen. No, it's on the screen. How to choose the torque prescription of 49 for each tooth? Okay. First of all, you need to evaluate the mal-occlusion, and you need to imagine your mechanics. So, if I'm going to apply classical elastics, I need to use torque that will reduce the amount of unwanted forces of plastic. So, in the classical cases, we'll pick the torque for classical cases. But even if I pick the right scenario, myself, I used to take 60 for reverberation. So I'll go back to the 60. So I'll check if there is any individual variation. Okay, but most of my cases, like the diagram that I showed, so I will have minor modification based on the CBCT. Okay? So the general rule, they have it in one slide. But later on, I need to confirm it by CBCT. Yeah. Rồi trả lời câu hỏi này á, thì đầu tiên á, là làm sao chọn được cái mắc cài độ tòn cụ thể cho từng răng. Thì đầu tiên là đánh giá cái cốt cắn của mình là cốt cắn loại gì. Cái thứ gì mình bắt đầu phải tưởng tượng là mình sẽ dùng cái cơ học nào. Thì cái cơ học đó nó sẽ đưa ra cái tác dụng phụ nào. Thì để mình thử cái tác dụng phụ đó mình phải chọn cái mắc cài như thế nào. Thì ví dụ như là cái cơ học và cái cốt cắn, sai cốt cắn đó, nó sẽ chọn theo cái ba cái tình huống hồi nãy số 1, số 2, số 3 một bài cho mình đó ha. Một cách tổng quát là như vậy nha. Nhưng trên từng bệnh nhân cụ thể có khi là ông chọn theo cái sách cho cái khúc bút đó, nhưng mà sau đó ông phải chụp cái con beam CT, ông mới coi cụ thể trên cái con beam CT á liệu nó có những cái răng đặc biệt nào đó mà nó cần phải đổi cái prescription của cái mắc cài hay không. Thì nếu cần thì mình sẽ đổi. Number two, you need to revise your case. You do revision. We call it panorama. So in the panorama session, after the fourth wire, I'll take lateral stab to see the torque expression. So in some cases, I'll do changing for the torque in the middle of the teeth, depending on the response of the teeth. So after the fourth wire, panorama revision, changing the torque if needed. Rồi cái thứ gì á là mình nhớ là mình đi cái dây số 1, số 2, số 3, số 4 xong ha. Số 4 cái gì đầu tiên á là mình sẽ chụp một cái phim pano. Mình sẽ coi trên phim pano đó là cái lúc mà thời điểm mà mình sẽ quyết định là mình sẽ dán lại mắc cài của mình á. Thì trên phim pano đó mình sẽ coi là cái độ tòn có thể hiện như thế nào. Mình có cần phải thay đổi độ tòn của cái mắc cài hay không nha. Mình sẽ đánh giá lại những cái phim pano đó, mình coi ví dụ như mình chọn Procline chẳng hạn thì nó thể hiện như thế nào, liệu mình có cần phải đổi qua Retrocline hay là Notro hay gì đó hay không. Nếu cần thiết đổi thì mình sẽ đổi. Đó là cái giai đoạn mình sẽ đánh giá sau cái giây thứ tư lúc mà chụp cái phim pano. Thank you so much. Then, by the way, can you come here? Rồi. The question is that I found very Annie.
in life, do we do trials, then research, or research, then a trial? Rồi. What will happen? Em gửi giùm anh. Rồi câu hỏi đầu Bắt tiên đó cài. là như vậy nè. Bây giờ trong cuộc sống hàng ngày của mình ha, Đúng rồi. là mình sẽ Mình thử làm ba loại và bắt cài, sai trước, và rồi mình mới làm bắt cài nghiên khác cứu, nhau. Để anh coi. hay là mình nghiên cứu rồi mình mới đem ra mình thử và có sai. cọp luôn nha. Trial đó là giống như mình thử á, mình làm thử á. Thì mình cái nào trước, thử trước rồi mới đem đi nghiên cứu, hay là nghiên cứu xong mới thử. That's why this is your duty now, especially for those who are working at the university. You need to do, first of all, don't ask an orthodontist who has no knowledge about assisted navigation like David Ultima to run a research by his old way of doing orthodontics using David Ultima. You need to be expert with David Ultima first, and to do that you need to treat minimum 50 cases. Then you will see your mistakes and you will fix them. So once you are experienced with Deo Ultima, do clinical cases, then study them. Study them, do research, yeah. Okay. Because some researchers, they will bring, let's say, lay person orthodontist, and he is using his old way of doing placement and torque selection, then he will study what's happening, and this is wrong. You need to be experienced first with demon or process navigation, and you need to master it. Then you will do your cases. Then you can do the research. So it will be long journey, Em nói but chú we còn need biết to do lên it. cái làm lại cái hầm mới. Bây giờ như vậy nha, bây giờ mình đừng có đến một cái trường đại học nào mà mình yêu cầu cái nghiên cứu sinh nào đó mà họ chưa từng có trải nghiệm với hệ thống đa bên để họ làm cái nghiên cứu. Là tại vì khi mà họ làm, họ sẽ đem cái lối suy nghĩ cũ của họ với những cái hệ thống cũ của họ đã làm mà họ áp dụng lên đây, nó sẽ không có tương thích, và tự nhiên họ nghiên cứu ra cái kết quả nó không có là hài lòng, không có làm thỏa mãn, là tại vì cái cách suy nghĩ cũ mà đem lên cái hệ thống này nó hợp với nhau thì nghiên cứu nói chung là nó sẽ không có giá trị. Cái thứ gì đó là trong quá trình mình làm đó, mình muốn trước khi mà mình muốn nghiên cứu làm cái research đó, thì mình phải hiểu về cái hệ thống đó trước nha, mình nắm hết tất cả kiến thức đó và mình sẽ áp dụng nó trên bệnh nhân của mình thử trước những ca dễ, xong sau đó mình phải điều trị ít nhất là 50 ca kìa, là mình thành thạo với cái hệ thống đó rồi thì mình mới bắt đầu nghĩ coi mình có cần thiết kế một cái nghiên cứu nào đó. Nên nó phải là một cái quá trình rất là dài, nó phải đi từ mình hiểu, mình thử, mình áp dụng rồi mình mới thiết kế cái nghiên cứu, chứ không phải là cái chiều ngược lại, người chưa biết, chưa có trải nghiệm gì hết mình nghiên cứu thì cái nghiên cứu đó sẽ không có giá trị. Now I need to ask also, who are the founders, as we have said yesterday, who are the founders of orthodontics? Rồi bây giờ thì có câu hỏi là ai chính là gọi là những nhà lập quốc đó, founder là nhà sáng lập nên là những người đầu tiên là ai ạ? They can say the name because names is not Vietnamese names. Okay, so please help me. Khoan. Who are the three founders of orthodontics? Ba người cha đẻ, mình gọi là cha đẻ tạm thời vậy đi ha. Ba người cha đẻ, người You know. Edward. What? You say that Edward. No. Yeah, you are amazing. Did you study that? Yeah. So number three is Larry Andrews. But what's the deep philosophy of Larry Andrews? Rồi cái người thứ ba là ông Andrews ha. Rồi cái triết lý của ông Andrews là gì? Execution. But the deep philosophy of Larry Andrews. Cái gì mà giống như là cái signature luôn, cái đặc trưng của ông Andrews trong nghiên cứu không? Đây. Deep philosophy. Cái triết lý, cái linh hồn của cái nghiên cứu của ông là gì? No, there is something so deep. Rất là sâu sắc, nằm sâu ở bên dưới luôn. Variable force. Cái cốt lõi, cái bản chất của cái nghiên cứu của ông này Who was the first one who proposed variable force? là đồ Keep tọt this outside. của răng nha. Yeah. Again, who are the founders of orthodontics? Larry Andrews is number 3. Rồi ông Andrews về độ tọt, nghiên cứu về độ tọt. Mỗi cái răng nó có một độ tọt khác nhau đó, là người thứ ba, là cha thứ ba thôi, hai cha đầu là ai? She said that, Andrews.
Yeah, you said angle. Yeah, perfect. What's the deep philosophy of Edward Em đi chứ. Angle? Rồi, về chứ cái linh hồn của cái nghiên cứu con, cái di sản con em rồi để lại là cái cốt lõi là gì? Tí thôi nhé. Em đi số điện thoại của em vô. Conclusion, and there is no variable to Đi thôi. Deep philosophy. tiếp nữa, sâu hơn nữa. They're asking ChatGPT, you know that? Non-extraction, bone remodeling. Rồi, cái thật sự mà là cái cốt lõi của cái lý của Mango là ông điều trị không hữu răng nha. Và ông là cái người mà nói tới cái việc mà tái cấu trúc của cái xương á, tái cấu trúc của cái xương. That's why the name of the first appliance of Edward Angle was bone growing appliance. Cái khí cụ đầu tiên mà ông Angle phát minh ra là cái khí cụ nó có tên là khí cụ tăng trưởng xương, bone growing. Khí cụ làm tăng trưởng xương, bone growing appliance. But at that time he has no X-rays. No X-rays at that time. So if you want to change anything, maybe we need to call it bone growing appliance. Sorry, bone remodeling. Tại vì thời đó đó là không có X-ray, không có TX gì hết, nên ông nói là ông làm cho xương tăng trưởng xương học thêm lên. Nhưng mà nếu mà mình dùng cái thuật ngữ hiện đại là mình biết là làm cho xương tái cấu trúc lại nha. But who is the second founder? Còn ai là người thứ nhì? Ai là người thứ nhì nữa? Neuromuscular activity. Neuromuscular activity. Cái người mà hoạt động nghiên cứu về cái hoạt động của hệ thống cơ thần kinh đó, cái này cao nằm nổi tiếng về nghiên cứu We về talked cơ about thần kinh. functional appliances. Những cái khí cụ chức năng á. Frankel. Thank you. So Frankel said the following: neuromuscular activity can change. He said, not me. Neuromuscular activity can change the position of the teeth and the bone or the jaw. Ông Frankel, cái câu này là ông Frankel nói chứ không phải ông Frankel nói nha, là hoạt động của cơ và thần kinh có thể thay đổi xương, răng, Teeth and jaw. và xương hàm luôn nha, xương hổ là răng và xương hàm luôn là do hoạt động của cơ và thần kinh. Ông Frankel nói vậy. So why I ask this? Because this is related to the question about research. So what you are doing with Devil Ultima is the following. Imagine yourself every morning you are opening your practice and you are Edward Angle, you are Rolf Frankel, and you are Larry Andrews. Bone remodeling and extraction, neuromuscular activity, and variable torques. I can add to that a new technology by Dwight Devil with the new waves, and you told a prescription. So you are the four people at the same time. So this is amazing. If you grasp that deep philosophy, you can treat any challenging occlusion with easy, let's say, tips. You need to translate that. Okay? Yeah. Thì cái đó tại sao hỏi cái câu đó, tại vì nó có liên quan tới cái câu hỏi về làm nghiên cứu á, làm nghiên cứu. Thì bây giờ mình tưởng tượng buổi sáng mình mở cửa phòng họp, mình bước vô gặp bệnh nhân, thì mình phải đóng vai của 4 ông cùng một lúc luôn nha. Ông Angle, mình phải nhìn, mình phải có cái suy nghĩ của cái ông Angle trong đầu của mình á, là phải nghĩ tới xương, tái cấu trúc xương, là phải nghĩ tới ông Angle. Cái ông đó gì mình phải đóng vai ông đó luôn nha. Ông đó mà ở trong đầu của mình là ông phải nói với mình đó là cơ và thần kinh nó ảnh hưởng, nó thay đổi xương, thay đổi răng, thay đổi hàm. Cái ông đó vai ông nói với mình đó là mỗi cái răng nó phải có cái độ tọt khác nhau, và có thể thêm một ông nữa là ông thứ tư là ông Đa Minh, là ông đưa cho mình biết là cái cách nào, cái công cụ như thế nào để mình vận dụng cái đó vào cái điều trị của mình. Thì mình gặp cái bệnh nhân mỗi buổi sáng mình bước vô là mình phải đóng vai trò của 4 ông đó trong một lần luôn. Đang nói về nghiên cứu á, nó có liên quan á. I think it's time now for lunch. So we don't have the conclusion that how is the relation between the Just to big and the conclude, poor? to be Edward Angle,
Frank Hill, Larry Adams, Dwight Dale at the same time. Then, you need to have this thinking. Then you will treat the cases. Then you will take records, pre-treatment, mid-treatment, post-treatment, using 6T intraoral scan images. Then you have to have good amount of data. Then you will start doing the analysis. So what? The research will come later, not before. So you need to be these 4 persons and to be happy with your results. Then you will have this amount of big data, and you start doing your analysis, and then you start publishing. Vậy thì như vậy là ý ông thầy nói là mình phải tiếp cận bệnh nhân với 4 ông thầy, ông cha đẻ của cái ngành ở trong đầu của mình á, cho mình cái cách tiếp cận như vậy, cái cách suy nghĩ như vậy, và mình thu thập dữ kiện của bệnh nhân, và mình sẽ có lúc đó mình thu thập đủ dữ kiện và có cái nền tảng kiến thức vững như vậy, cơ bản như vậy, thì mình mới đánh giá được từng cái ca cụ thể, mình mới đưa ra một cái điều trị thích hợp và mình có được cái kết quả thích hợp. Thì sau một cái quá trình mà mình điều trị bệnh nhân thành công hay là thất bại, mình có kinh nghiệm rồi, lúc đó mình mới trở lại mình nghĩ là mình sẽ làm một cái nghiên cứu như thế nào. How many questions do we have? How many questions do we have? 24. Wow. Maybe, okay. One question? Okay. Let's have one question, then we need to have lunchtime. Yeah. It's English. Okay. So, how many degrees of talk suggested to be beautiful? Is this standard or it depends? Of course, it depends. Câu hỏi ở đây là cái độ tọt bao nhiêu độ là coi là đẹp ha, là cái độ tọt chuẩn hay là nó sẽ tùy thuộc vào từng bệnh nhân, từng tình huống. That's why we'll have this in action for the coming session. So they will see the map inclusion, then they will see the talk selection, then they will see my mistakes in the talk selection, then they will see how I fix that. Then they will have the mature version of talk selection. Thì cái câu hỏi này sẽ được giải đáp. Class 1, class 2, class 3, bite max, creative cases, open bite, never smile, fiction certificate. Mình sẽ giải quyết trong cái đoạn sau. Dĩ nhiên, đầu tiên là câu trả lời nha, là cái độ tọt nó sẽ tùy theo tình huống cụ thể nha. Thì những cái đoạn sau thầy sẽ đi qua từng dạng cái ca, ví dụ như ca chen chúc là như thế nào. Thì mình sẽ thấy được, ông sẽ trình bày lại là các ông suy nghĩ như thế nào, đưa ra độ tọt á, cái ông áp dụng đó độ tọt lên trên bệnh nhân, cái ông thấy ông phạm sai lầm ở đâu, cái ông bắt đầu quay lại ông sửa như thế nào, cái đầu ông mới tiến tới lần sau mình gặp cái ca đó là mình phải có cái suy nghĩ, mình phải trưởng thành hơn trong cái suy nghĩ của mình để mình chọn cái độ tọt nó đúng hơn, thì nó sẽ được minh họa qua những cái ca và nó sẽ phân chia là cái nhỏ nè, rồi chen chúc, rồi tùm lum hết á, có nhiều cái giai đoạn á, có nhiều cái kiểu sai lầm khác nhau và sẽ có cái tiến trình chọn độ tọt như vậy. Okay. So going back to the schedule, so we'll have lunch time from now till 1:15. Yeah. Rồi mình sẽ có ăn trưa và mình sẽ quay trở lại vào lúc 1:15.